Em xem em kìa, hung dữ như một bà chằn. Không những chẳng có chút thú vị nào, đến một quả trứng cũng không đẻ được. Cùng chung chăn gối 7 năm, hóa ra trong lòng anh tôi chỉ là một bà chằn. Được thôi, nếu đã như vậy, vậy ngày mai chúng ta ly hôn. Cố Phi Thần Cố Tổng. Thiếu niên thiên tài 22 tuổi Cố Phi Thần về nước sắp nhậm chức Tổng Giám đốc Tập đoàn Long Vũ. Kính chào Cố Tổng. Ai bắt nạt cô? Cậu có muốn cùng tôi chuyện đó không? Không muốn sao? Muốn. Sao lại không muốn chứ? Cậu trai trẻ này thể lực tốt quá. Chị ơi, đây là lần đầu tiên của em đó. Cái gì? Lần đầu tiên? 32 tuổi, sinh 3. Tống Sơ Niệm, nhân viên văn phòng cấp cao, là sản phụ lớn tuổi, khá nguy hiểm, mang thai. Đêm đó chỉ một lần mà đã mang thai rồi sao? Cô định thăng chức làm giám đốc sao? Đúng. Vậy thì mệt lắm. Tôi đề nghị là cô cứ dưỡng thai cho tốt trước đã. Được. Trung Duệ Chiết. Vợ ơi, cà vạt của anh để đâu rồi? Với lại cái áo sơ mi đen đó đâu rồi? Trung Duệ Chiết, chúng ta đã ly hôn rồi. Tôi không còn là bảo mẫu của anh nữa. Con yêu, dù con không có bố, nhưng mẹ nhất định sẽ chăm sóc con thật tốt. Cô biết không, nghe nói tổng giám đốc mới đến là một thiếu niên thiên tài, nhưng cũng có người nói anh ta là một kẻ điên sửa người không chớp mắt. Tổng giám đốc điên cuồng như vậy, ai mà chẳng yêu. Nghe nói Cố Tổng còn đẹp trai hơn cả siêu sao. Đến lúc đó, tôi phải ra phía trước xem mới được. Cố Tổng đến. Đi nhanh. Tống Sơ Niệm. Tiêu rồi. Cậu em trai ngủ cùng tùy tiện đó lại là tổng giám đốc tập đoàn. Hóa ra là tổng giám đốc công ty. Nhưng với giới nhà giàu như anh ta, chắc hẳn đã quen với những chuyện như thế này rồi. Kể từ hôm nay, tôi sẽ đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc tập đoàn Long Vũ. Tôi xin thông báo một thay đổi về mặt nhân sự. Tống Sơ Niệm được bổ nhiệm làm thư ký tổng giám đốc, trực tiếp do tôi quản lý. Sao lại thế này chứ?
Rõ ràng là tôi quen chị trước mà. Cậu tìm tôi có chuyện gì? Chị kết hôn rồi sao? Tống Sơ Niệm, chị coi tôi là kẻ thứ ba sao? Không phải kẻ thứ ba, mà là bạn tình một đêm. Tôi hiểu quy tắc mà. Chúng ta sẽ không có bất kỳ mối quan hệ nào ngoài công việc. Nếu không còn chuyện gì khác, tôi đi chuẩn bị cuộc họp đây. Chị ấy đi chuẩn bị cuộc họp gì vậy? Báo cáo dự án. Đối tác hợp tác chính là chồng của thư ký Tống. Điều tra anh ta cho tôi. Cố tổng, sao cậu lại đến đây? Cuộc họp cấp độ này cậu thường không tham gia mà. Tống Sơ Niệm đâu rồi? Đi pha cà phê rồi. Đông người thế này mà chỉ pha cà phê cho mỗi mình anh ta thôi sao? Anh vẫn thích cà phê em pha nhất. Thật sao? Thích thì uống nhiều vào. Đêm đó khóc lóc cầu xin mình, hôm nay lại cười với anh ta. Với tư cách là bên B của tập đoàn Long Vũ mà trình độ chỉ có thế này thôi sao? Chắc là đi cửa sau rồi. Cố tổng, Trung tiên sinh là chồng của thư ký Tống, vậy nên chúng ta thị lực kém quá rồi. Hủy bỏ hợp tác. Đây là địa bàn của tôi, người đương nhiên cũng thuộc về tôi. Người bên ngoài sẽ nhìn thấy đấy. Tôi muốn anh ta nhìn thấy đấy. Trung tiên sinh, đây là kính một chiều, không nhìn thấy bên trong đâu. Trông, các người đang làm gì vậy? Chị ơi, anh rể thật là vô lễ. Cậu ra ngoài trước đi, tôi có chuyện muốn nói với anh ta. Cho anh 3 phút. Nếu không thì đừng hòng rời khỏi tập đoàn Long Vũ. Tống Sơ Niệm, cô đúng là đồ phụ nữ, không biết giữ đạo làm vợ. Cô dám cắm sừng tôi sao? Hai chúng ta bây giờ đã ly hôn rồi. Tôi làm gì cũng không liên quan đến anh. Chúng ta chỉ mới nộp đơn ly hôn thôi. Bây giờ vẫn đang trong thời gian chờ ly hôn. Chỉ cần tôi không đi đăng ký thì chúng ta không thể ly hôn đâu. Trước đây là vì tôi không có kiến thức. Bây giờ tôi có em trai trẻ tuổi rồi, tôi mới phát hiện ra. Hóa ra không phải vì tôi không được, mà là anh không được. Đừng dây dưa nữa, trông khó coi lắm. Sơ Niệm, anh biết những gì em nói đều là lời nói trong lúc tức giận, đúng không? Anh chỉ mắc phải sai lầm, mà đàn ông trên đời này ai cũng mắc phải thôi. Chỉ có em là vợ của anh thôi mà. Em giúp anh khuyên Cố tổng đi, đưa dự án đó cho anh. Anh đã vì dự án này đầu tư rất nhiều tiền rồi, nếu không thì sẽ lộ hết, anh sẽ tiêu đời mất. Tôi đã nhờ vào các mối quan hệ của mình mới giúp anh có được dự án này. Bây giờ là vì chính anh không có năng lực, không liên quan gì đến tôi. Tôi sẽ không giúp anh nữa. Tiêu rồi, đều tại Cố phi thần khiến mình ăn nhiều đồ như vậy. Chương trình nghị sự đầu tiên của cuộc họp hôm nay là giới thiệu với mọi người giám đốc hành chính mới đến, cô Giang Mỹ Lăng. Ai cũng biết tôi tốt nghiệp Đại học Oxford, là thạc sĩ song bằng về thương mại quốc tế và nghệ thuật. Mọi người có thể thấy tấm này là ảnh chụp chung của tôi và Buffett. Luận văn tốt nghiệp của tôi cũng được chọn vào tạp chí hàng đầu SCI, đã tham gia và cũng đạt được thành tích về mặt kỹ năng chuyên môn. Tạm dừng cuộc họp. Tôi không nhìn nhầm chứ? Cố tổng đang nắm tay Tống Sơ Niệm. Hôm qua phi thần đã cãi nhau với tôi. Anh ấy cố tình chọc tức tôi mà, phá hỏng phần tự giới thiệu nhậm chức của tôi, lại còn trắng trợn quyến rũ phi thần. Tống Sơ Niệm phải không?
Cô cứ đợi đấy. Đỡ hơn chưa? Không có gì đáng ngại. Phản ứng bình thường. Hôm nay đừng làm việc nữa. Cứ nghỉ ở đây đi. Đây là văn phòng tổng giám đốc đấy. Tôi cứ ở đây mãi không hay đâu nhỉ. Em quên rồi sao? Em bây giờ là tổng giám đốc Long Vũ. Không được. Hai chúng ta phải một người công khai, một người bí mật mới có thể quản lý tốt công ty. Tôi về làm việc đây. Cố tổng, phu nhân vẫn chưa định cho anh danh phận sao? Sắp xếp hoạt động team building, yêu cầu nhân viên đã kết hôn, mang theo vợ, chồng tham gia. Chị Mỹ Lăng, cố tổng chắc chắn là muốn công khai rồi. Đặc biệt sắp xếp cho chị tham gia team building có mang theo vợ chồng. Đúng vậy, sau này chị sẽ là phu nhân tổng giám đốc rồi. Đúng thế. Tống Sơ Niệm phải không? Tôi xem tài liệu thấy cô đã kết hôn. Lần team building của công ty này, cô sẽ mang theo chồng đến chứ? Xin lỗi, chồng tôi ở nước ngoài, không đến được. Thì ra là chồng không có ở nhà. Cô liền ở công ty, quyến rũ cố tổng. Tôi khuyên cô, tốt nhất là thu lại dã tâm của mình đi. Cô là một người phụ nữ, đã ngoài 30, đã kết hôn, phi thần sẽ không để mắt đến đâu. Vậy sao? Vậy cố tổng sẽ đưa cô tham gia chứ? Đương nhiên là sẽ rồi. Được. Vậy chúng ta cứ chờ xem. Dì ơi, để cháu giúp dì nhé. Phu nhân, đừng động vào bình hoa đó. Tại sao? Nó đắt lắm sao? Không phải, thiếu gia không cho ai động vào nó. Nghe nói đây là do cô gái nào đó tặng. Phu nhân, cô phải nắm chặt trái tim thiếu gia đấy. Cảm ơn dì đã nhắc nhở tôi. Nhưng mà, nắm giữ trái tim đàn ông thì có ích gì? Phụ nữ chúng ta ấy phải nắm giữ sự nghiệp của mình. Thật không biết mấy đứa trẻ các cô nghĩ cái gì nữa. Chị ơi, chị xem lần team building này chúng ta mặc gì thì hợp hơn. Đây là cố tổng vừa mới đi vào trung tâm thương mại mua tất cả đồ đôi về rồi, chỉ để mặc cùng cô trong buổi team building. Anh thấy thì cái màu đen trắng này hơi nhàm chán rồi. Em vẫn mặc màu hồng là đẹp nhất. Nhưng mà anh mặc gì thì tốt hơn. Không cần chọn nữa. Buổi team building em sẽ không đưa anh đi đâu. Tại sao? Buổi team building là anh đề nghị đưa người nhà đi mà. Anh đã hỏi ý em chưa? Phu nhân, cố tổng chỉ muốn công khai quan hệ với cô thôi. Trước đây thiếu gia đối với những bộ quần áo này là chưa bao giờ để tâm đến. Nhưng những bộ đồ đôi này lại là thiếu gia đã chọn mất 3-4 tiếng đồng hồ đấy. Tôi biết. Nhưng cố phi thần, em muốn ở tập đoàn Long Vũ tạo ra một chút thành tích. Em không muốn như Giang Mỹ Lăng trở thành vật phụ thuộc của anh. Em chưa bao giờ là vật phụ thuộc của anh. Nếu anh công khai quan hệ thì em sẽ chỉ có thể là phu nhân của cố tổng. Cho dù ly hôn, em cũng là vợ cũ của cố tổng. Mấy bộ quần áo này muốn mặc thì phải mặc cái phù hợp với mình. Không phải ai cũng hợp với đồ đôi đâu. Đi đây. Ai mà muộn thế này còn kéo Vĩ Cầm vậy? Thiếu phu nhân, thiếu gia phát bệnh rồi. Bệnh gì cơ? Đây là bí mật của cố gia. Thiếu gia bị rối loạn lưỡng cực. Trước đây thì cậu ấy hoặc là tự làm mình bị thương, hoặc là làm người khác bị thương. Sau này cậu ấy phát bệnh thì tự nhốt mình trong phòng kéo đàn. Sợ làm người khác bị thương cũng là để nói cho người khác biết cậu ấy phát bệnh rồi, để mọi người tránh xa ra một chút. Đi mau, đưa tôi qua đó. Được. Phi thần. The film was translated and narrated by M Media. Chị biết em bị bệnh, tại sao không tránh đi? Không tránh. Anh có khó chịu không? Có cần uống thuốc không? Em vừa đến là bệnh của anh khỏi rồi. Dẻo mồm dẻo miệng. Chị ơi, em không ngủ được. Hay là chị làm gốm cùng em nhé.
Chị làm gốm cùng em được không? Được, anh muốn làm gì? Tôi đều sẽ ở bên anh. Cứ khối này đi. Anh nói muốn làm gì? Bình hoa. Chị hẳn là đã nhớ ra em rồi chứ? Không ngờ, tổng tài trẻ tuổi bá đạo lại là một kẻ si tình. Ngày nào cũng không thoát ra khỏi cái bình hoa. Được, làm một cái lớn. Được. Trước đây tôi, khi làm tình nguyện viên ở bệnh viện tâm thần, ở đó mỗi tuần đều sẽ dẫn bệnh nhân làm những món đồ thủ công nhỏ như thế này. Bác sĩ nói, tay của chúng ta khi chạm vào đất sét sẽ khiến tâm trạng của bạn trở nên vui vẻ. Điều này có thể giảm bớt áp lực. Vâng. Anh có thể kể cho tôi nghe tại sao anh lại mắc bệnh không? Xin lỗi, là tôi đường đột quá. Tôi cũng không phải bác sĩ tâm lý. Tôi không nên hỏi điều này. Nếu anh sinh ra đã như vậy thì sao? Vậy thì, đây chắc hẳn là món quà mà ông trời ban tặng cho anh. Anh còn trẻ như vậy, đã có thể tốt nghiệp tiến sĩ, lại còn có thể quản lý một công ty lớn như vậy. Anh chắc chắn thông minh hơn người khác, cũng nhạy cảm hơn. Cho nên, công việc chỉ là công việc thôi. Anh đã đạt được thành tựu lớn như vậy rồi. Đừng ép bản thân nữa. Chị nghĩ em không vui là vì công việc. Thế thì vì cái gì? Là vì chị. Xin lỗi, những lời tôi nói ban ngày có hơi nặng lời. Anh có cần tôi giúp lấy thuốc không? Thuốc của anh đang ở ngay trước mắt đây mà. Dẻo mồm dẻo miệng. Những gì anh nói đều là lời thật lòng. Chị ơi, lúc chị làm việc ở bệnh viện tâm thần với tư cách tình nguyện viên, có ấn tượng đặc biệt sâu sắc với bệnh nhân nào không? Những bệnh nhân đó, chị đều có ấn tượng khá sâu sắc mà. Thì ra đối với chị, em chỉ là một bệnh nhân bình thường, giống như những người khác thôi. Tôi phải nhanh chóng đi team building đây. Anh mang bình hoa đi nung đi. Đợi tôi về, chúng ta cùng tô màu. Khoan đã. Anh đưa tài khoản của tổng giám đốc cho em. Biết đâu sẽ có ích. Vâng, được. Đúng là biết làm màu thật đấy. Tất cả mọi người đều đợi một mình cô. Cô không nghĩ rằng từng làm thư ký cho cố tổng là một vai trò gì đó ghê gớm lắm chứ. Còn có thể là vai gì nữa? Đương nhiên là vai hề rồi. Team building là lúc 12 giờ. Bây giờ là 11 giờ 50 phút. Nếu các người không biết đọc số, tôi không ngại giúp các người đăng ký một lớp ở trường mẫu giáo đâu. Tống Sơ Niệm, đồng nghiệp chơi đùa nhau thôi mà. Cô làm gì mà nghiêm trọng thế? Vậy thì trò đùa kiểu này sau này thử đùa trên người cô xem sao. Cô... Thôi được rồi, vì mọi người đều đã đến rồi. Vậy thì tôi sẽ phá lệ cho mọi người nếm thử rượu ngon mà phi thần đặc biệt chuẩn bị. Đây không phải là rượu vang Cabernet Sauvignon từ vùng 42 của Pháp năm 1982 sao? Toàn cầu chỉ có 12 chai giới hạn, mỗi chai đều có số CJ riêng, 1.200.000 nhân dân tệ. Trời ơi, vậy chẳng phải một ngụm đã mấy chục nghìn tệ rồi sao? Không sao, mọi người cứ thoải mái uống đi. Trong hầm rượu của phi thần ấy mà, còn rất nhiều rượu ngon nữa. Lần tới, tôi sẽ mang ra cho mọi người cùng thưởng thức. Lũ nghèo hèn như các người cũng không phân biệt được hàng thật hàng giả đâu. Ai cũng nói trong hầm rượu của cố tổng có bộ sưu tập rượu vang đắt nhất thế giới. Chị Mỹ Lăng quả không hổ danh là người trong lòng của cố tổng. Ngay cả hầm rượu của cố tổng cũng có thể tùy ý ra vào. Hôm nay nhờ có chị Mỹ Lăng, nếu không chúng ta cả đời này chắc cũng không được uống loại rượu vang đắt tiền như vậy. Đứng ngây ra đó làm gì? Sao còn không nâng ly chúc rượu chị Mỹ Lăng của chúng tôi? Tôi có thai rồi nên không uống đâu. Sao thế? Cô tưởng trong bụng cô là thái tử hả? Uống một chút thì có sao đâu. Đúng là lợn rừng không biết ăn cám mịn. Uống nhanh lên. Không uống tức là không nể mặt chị Mỹ Lăng của chúng ta. Tống Sơ Niệm, cô mới có thai, uống một chút chắc không sao đâu nhỉ? Không uống, công ty nên cấm văn hóa bàn nhậu. Công ty hình như không có quy định này. Vậy thì bây giờ có rồi. Cô tưởng cô là tổng giám đốc hả? Lại còn bây giờ có rồi nữa chứ?
Cố tổng nói công ty cấm văn hóa bàn nhậu. Cố tổng không phải vừa gửi rượu cho chúng ta sao? Sao lại không cho uống nữa? Sao mà trùng hợp thế? Tống Sơ Niệm không uống rượu, Cố tổng liền ra thông báo. Chẳng lẽ Cố tổng và Tống Sơ Niệm? Thảo nào Cố phi thần lại đưa tài khoản cho mình? Hóa ra đã sớm nghĩ đến việc mình sẽ dùng đến. Đều tại tôi. Là phi thần thương tôi bị đau dạ dày, nên mới ban hành thông báo cấm rượu. Tôi đã nói rồi mà. Cố tổng cưng chiều chị Mỹ Lăng quá rồi. Đương nhiên rồi. Chị Mỹ Lăng vừa trẻ vừa xinh đẹp. Cố tổng không cưng chiều chị Mỹ Lăng thì còn cưng chiều ai nữa chứ? Chẳng lẽ cưng chiều loại hàng rẻ tiền, vừa già vừa xấu sao? Giám đốc Giang, dạ dày của cô không tốt, rượu này nhất định phải mang đến. Nếu mà uống nhiều quá thì chúng tôi không đền nổi đâu. Cô đang nói móc nói mỉa cái gì đấy? Tống Sơ Niệm, cô cứ ghen tị đi. Người sáng mắt đều có thể nhìn ra, cô và chị Mỹ Lăng của chúng ta, một người trên trời, một người dưới đất. Cô chính là thứ bùn thối, bị người ta chà đạp. Thật sao? Tôi không có ý định so sánh với cô ta. Tại sao các cô cứ phải so sánh? Tống Sơ Niệm, không phải vì cô không biết tự lượng sức mình sao? Lợi dụng lúc tôi cãi nhau với phi thần, lại công khai quyến rũ phi thần trong cuộc họp. Thì ra là cãi nhau rồi. Nhưng mà có nghe nói chưa? Gặp vấn đề tình cảm, người phụ nữ thông minh chỉ giải quyết đàn ông, còn người phụ nữ ngu ngốc chỉ biết đối phó với phụ nữ. Thôi được rồi, coi như nể mặt cô là phụ nữ có thai, tôi lười chấp nhặt với cô. Thôi được rồi chị Mỹ Lăng, vậy chúng ta chơi thật lòng hay thử thách đi. Ai thua thì uống rượu. Cái này chắc không tính là văn hóa bàn nhậu nữa nhỉ? Đúng vậy, chúng ta khó khăn lắm mới tụ tập được với nhau. Chơi gì đó thú vị một chút thì sao? Được thôi. Chị Mỹ Lăng rút thăm đầu tiên. Chị Mỹ Lăng ơi, đến đây. Để tôi xem nào. Mượn 5 triệu từ người được ghim trên WeChat. Người được ghim của chị Mỹ Lăng là Cố tổng kia. Nhưng mà những tin nhắn này đều là từ rất lâu rồi. Hơn nữa còn là tin nhắn do chị Mỹ Lăng đơn phương gửi. Đó là vì tôi ngày nào cũng ở bên phi thần mà, đâu cần phải nhắn tin. Cố tổng phi thần chẳng phải ngày nào cũng ở bên tôi sao? Chẳng lẽ anh ta là bậc thầy quản lý thời gian sao? Nếu là người khác mượn 5 triệu thì đó là chuyện đùa. Nhưng nếu là chị Mỹ Lăng thì chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Đúng vậy, chị Mỹ Lăng, nhanh lên. Mình và phi thần lớn lên cùng nhau từ nhỏ. 5 triệu đối với anh ấy chỉ là tiền lẻ. Anh ấy chắc không đến mức không cho mình mượn đâu nhỉ? Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được, xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Cố tổng bận trăm công nghìn việc, chắc chắn là đang học điện thoại để chế độ im lặng. Đúng, phi thần trước giờ luôn đặt sự nghiệp lên hàng đầu, nhưng mà cũng là vì tương lai của chúng tôi mà. Vậy người tiếp theo đi. Tống Sơ Niệm, đến lượt cô rồi. Lại là mượn 5 triệu từ người được ghim trên WeChat. Tôi nghĩ tất cả mọi người trong WeChat của cô cộng lại cũng không gom đủ 5.000 đâu nhỉ? Huống chi là 5 triệu chứ. Sao lại có thể nói như vậy chứ? Biết đâu người được ghim của cô ấy là khoản vay thì sao? Khoản vay thì hơi quá rồi, nhưng số tiền này đúng là không mượn được. Không mượn được là một chuyện, đã bốc trúng rồi thì phải mượn từ người được ghim trên WeChat. 5 triệu cũng không phải là không được, dù sao người được ghim của mình là trợ lý chuyển tệp. Anh ta từ khi nào đã đổi người được ghim cho mình vậy? Tôi không có bạn bè được ghim. Tống Sơ Niệm, cô coi tôi là đồ ngốc hả? Cô không xem thì để tôi xem giúp cô. Người được ghim trên WeChat của Tống Sơ Niệm là Cố tổng. Tống Sơ Niệm, cô thật không biết xấu hổ. Cố tổng là bạn trai của chị Mỹ Lăng chúng tôi. Cô vừa già vừa xấu vừa nghèo, lại còn là phụ nữ đã có chồng. Cô dám tơ tưởng đến cố tổng của chúng tôi sao? Công ty chúng ta đúng là có một hồ ly tinh. Chẳng trách cô tốn hết tâm tư làm thư ký tổng giám đốc, thì ra là muốn cần quan được ban lộc hả? Hôm nay tôi sẽ thay chị Mỹ Lăng dạy dỗ cô một bài học. Cóc ghẻ mà cũng mơ ăn thịt thiên nga hả? Tống Sơ Niệm, cô dám đánh tôi sao? Cô có thể động thủ, tại sao tôi lại không thể đánh cô? Chúng tôi là thay mặt chị Mỹ Lăng, người vợ chính thất này, dạy dỗ cái đồ tiểu tam như cô lấy quyền gì mà đánh trả? Vợ chính thất là cô sao? Tôi không phải thì chẳng lẽ cô là sao? Chị Mỹ Lăng, Tống Sơ Niệm, cái đồ phụ nữ trung niên thô lỗ nhà cô nghĩ rằng như vậy phi thần sẽ để mắt đến cô sao? Phụ nữ trung niên thì sao? Chẳng lẽ các người không định sống đến tuổi trung niên sao? Đồ đàn bà đanh đá, ngoài việc chửi rủa ra, cô còn biết làm gì nữa?
lấy điện thoại của cô ta gọi cho phi thần. Tôi muốn xem thử cô đòi phi thần 5 triệu, anh ta sẽ làm nhục cô như thế nào. Có lẽ cố tổng đã chặn số cô ta từ lâu rồi, gọi điện cũng không được. Alo. Cố tổng không nghe điện thoại của chị Mỹ Lăng, lại nghe điện thoại của Tống Sơ Niệm. Chắc chắn là vì Tống Sơ Niệm là thư ký của phi thần, là do công việc cần mà. Đúng vậy, chắc chắn là như vậy. Nói đi. Cố tổng, thư ký Tống muốn mượn anh 5 triệu. Cô ấy đâu rồi? Sao điện thoại của cô ấy lại ở chỗ cô? Cô ấy không tiện nghe điện thoại. Tống Sơ Niệm, cô vừa nói mượn tiền, cố tổng đã cúp máy rồi. Thấy chưa, anh ấy ghét cô đến mức nào chứ? Có khả năng là bây giờ anh ta không quản lý tiền nữa. Nực cười, cố tổng không quản lý tiền, vậy ai quản lý tiền? Cô còn chưa biết nhỉ? Cố tổng của chúng tôi 18 tuổi đã làm chủ gia đình rồi. Tống Sơ Niệm, cô đừng quá kiêu ngạo. Quy định trò chơi, cô không mượn được 5 triệu thì phải uống hết. Số rượu trên bàn này cô cũng có mượn được đâu, cái đó không giống nhau. Phi thần có lẽ là chưa thấy cuộc gọi nhỡ của tôi. Vậy đợi một lát đi. Đợi gì? Đợi khi nào anh ta mới thấy cuộc gọi nhỡ của cô, rồi gọi lại cho cô. Cô đừng kéo dài thời gian ở đây nữa. Bây giờ mau, ngay lập tức uống hết rượu cho tôi. Cái này buông tôi ra. Bịt mũi cô ta lại cho tôi. Buông tôi ra. Dừng tay. The film was translated and narrated by M Media. Phi thần, sao anh lại đến đây? Như cô thấy đấy, đến đưa tiền. Chuyện gì vậy? Cố tổng thật sự đến đưa tiền cho Tống Sơ Niệm rồi. Vừa nãy tôi đã nhắn tin cho phi thần. Thảo nào, thì ra là vậy. Ai cho cô cái gan bắt nạt đồng nghiệp vậy? Không có, chúng tôi vừa nãy chỉ đang chơi thật hay thách thôi. Thư ký Tống thua thì phải uống rượu, đúng không? Tôi thua sao? Chứ còn gì nữa. Số tiền này chắc chắn là cố tổng mang đến cho Mỹ Lăng mà. Đúng vậy, người không thân không thích thế này. Cố tổng cho Tống Sơ Niệm mượn tiền làm gì? Cố tổng, giúp em với. Anh biết đấy, em không thể uống rượu. Gọi một tiếng chồng đi, mạng cũng cho em. Về nhà rồi nói. Tống Sơ Niệm, sao cô lại gần phi thần thế? Đúng vậy, lại còn trước mặt Mỹ Lăng nữa chứ. Thật là vô liêm sỉ đến mức cùng cực rồi. Các người không phải muốn biết sao tôi đến đưa tiền cho ai hả? Bây giờ tôi sẽ nói cho các người biết, là cho thư ký Tống. Trời ơi, có gì mà phải kinh ngạc chứ? Với tư cách là thư ký của tổng giám đốc, thường xuyên ứng trước tiền bên ngoài, tổng giám đốc mượn cô ấy chút tiền cũng rất bình thường, đúng không phi thần? Thật sao, thư ký Tống? Đúng. Giang tiểu thư khá thông minh. Chị bị ức hiếp đến mức này mà vẫn không để lộ thân phận phu nhân tổng giám đốc của mình. Nếu đã như vậy, trò chơi tiếp tục. Không phải đang chơi thật lòng hay mạo hiểm sao? Vậy thì bắt đầu đi. Đề bài là trong lòng các người, tôi là người như thế nào? Bắt đầu từ cô đi. Nói dối sẽ bị trừ lương. Cố tổng, anh đẹp trai, giàu có, là người tốt bụng. Sờ mũi rồi, nói dối, trừ lương. Cố tổng, anh chính là tên tư bản vô lương tâm. Anh nghĩ ai cũng giống anh, đều là thiên tài sao? Trả tôi lương 5.000 mà lại muốn tôi làm ra hiệu quả 50.000. Tôi đã muốn nghỉ việc từ lâu rồi. Rất tốt, lương giữ được rồi. Cô không được nói dối. Tôi thấy cố tổng, mặc dù anh trông rất hung dữ, nhưng mà trên giường anh hẳn là người ở dưới.
Có thể nói rõ hơn được không? Bởi vì tôi... Đừng nói nữa. Đến lượt cô rồi. Cố tổng là một người tốt. Phát cho tôi thẻ người tốt hả? Cố tổng đẹp trai, thể lực tốt, năng lực kia rất mạnh. Một lần sinh 3 đứa con, sao có thể không mạnh được chứ? Cái nào? Năng lực mạnh. Được rồi, tôi nói xong rồi. Phi thần, trò chơi đến đây là kết thúc. Chị Mỹ Lăng không phải đã nói Cố tổng bình thường bóc nho cho chị ấy sao? Chẳng lẽ quan hệ giữa Cố tổng và Tống Sơ Niệm còn tốt hơn so với chị Mỹ Lăng sao? Tôi không khỏe, không ăn trái cây. Tôi có việc khác nên đi trước đây. Thư ký Tống, công ty còn có việc cần giao phó. Đi thôi. Vâng. Thì ra Cố tổng bóc nho cho Tống Sơ Niệm là để cô ấy phải tăng ca hả? Giám đốc Giang, Cố tổng bảo tôi đến lấy dữ liệu sử dụng của người dùng. Cô đã sắp xếp xong chưa? Cô nhớ gửi thông tin liên hệ của Hứa tổng cho tôi nhé. Mời khách ăn cơm. Còn phải nói sao? Đương nhiên rồi. Cô vẫn chưa sắp xếp xong sao? Lát nữa tôi nói với cô. Cô la hét cái gì vậy? Chưa sắp xếp tài liệu thì sao? Tôi phải đi đàm phán với khách hàng để mang về cho công ty đơn hàng hàng chục tỷ. Cái việc vô nghĩa như sắp xếp tài liệu này cứ giao cho loại người như cô thì thích hợp hơn. Người đâu rồi? Sao vẫn chưa đến? Tôi sắp phải nộp rồi. Thật bực mình quá. Mọi người tụ tập ở đây làm gì vậy? Bên tôi có một tài liệu khẩn cấp cần giám đốc Giang phê duyệt. Tôi đợi từ 9 giờ sáng đến 4 giờ chiều rồi, vẫn không thấy bóng dáng cô ấy đâu. Tôi còn thảm hơn cô nữa. Tiến độ bên tôi đã bị kẹt mấy ngày rồi. Chỉ vì đơn xin thanh toán chưa được duyệt. Mọi người đều không có tâm trạng làm việc. Đúng vậy đó. Tôi phải làm sao đây? Đúng không chứ? Tối nay tôi phải nộp rồi. Cô đang ở đâu vậy? Tống Sơ Niệm, tôi đang bận mà. Nếu làm lỡ việc của khách hàng, cô đền nổi không? Mọi người đều không có tâm trạng làm việc. Phải làm sao đây chứ? Đúng vậy. Được rồi, tôi sẽ dùng quyền tổng giám đốc để duyệt cho mọi người. Đi thôi, nhanh qua đó. Cảm ơn thư ký Tống đã giúp chúng tôi giải quyết khó khăn cấp bách. Không có gì, đây là việc tôi nên làm. Hứa tổng, mời anh đi lối này. Đây không phải là Hứa Nguyên mà Cố tổng đã bận rộn mấy tháng trời muốn giải quyết sao? Quả không hổ danh là chị Mỹ Lăng. Nghe nói Hứa Nguyên là người có tính khí thất thường. Không ngờ rằng khách hàng khó đối phó đến vậy mà chị Mỹ Lăng cũng mời được đến công ty rồi. Hứa tiên sinh, tôi là Tống Sơ Niệm, thư ký của Cố tổng. Mời anh đến phòng chờ bên cạnh nghỉ ngơi trước. Cố tổng sẽ đến ngay. Được thôi. Tống Sơ Niệm, cô có ý gì vậy? Muốn cướp công của tôi sao? Giang Mỹ Lăng, cái công lao này e rằng không ai dám tranh với cô đâu. Cô có biết việc cô tự ý rời bỏ vị trí làm việc đã gây ra ảnh hưởng lớn đến mức nào cho công ty không? Có thể có ảnh hưởng gì chứ? Đám hành chính thì như nha hoàn, có thể mang lại giá trị gì cho công ty chứ? Tôi mời được Hứa tổng, một khách hàng lớn như vậy đến đây, đó mới thực sự có giá trị. Phi thần, anh không phải vẫn luôn muốn giành được dự án an ninh mạng, hội nghị thượng đỉnh thương mại toàn cầu sao? Em đã tốn rất nhiều công sức mới mời được Hứa tổng đến. Anh nên thưởng cho em cái gì đó chứ. Giám đốc Giang,
Công ty đã sớm đàm phán xong với Hứa tổng rồi. Ngày mai sẽ đến đàm phán hợp tác. Hôm nay cô lại tự ý đưa Hứa tổng đến đây. Nhưng phương án kế hoạch của công ty chúng ta vẫn chưa hoàn thiện. Chẳng phải điều này sẽ khiến những nỗ lực trước đây của công ty chúng ta đều đổ sông đổ bể sao? Sao lại thế này? Chính là vì cô không coi trọng công việc hành chính, dẫn đến việc bỏ qua sự phối hợp giữa các phòng ban mà gây ra kết quả như bây giờ. Vậy bây giờ phải làm sao? Bây giờ người ta đã đến rồi, chẳng lẽ đuổi người ta đi sao? Phi Thần, em không cố ý, im miệng. Thả lỏng đi. Trước đây em đã khảo sát sở thích của Hứa tổng rồi. Hay là để em thử xem sao? Chuẩn bị cho anh ấy một bộ ấm chén trà. Cố tổng, anh cứ đi nói chuyện với Hứa tổng trước đi. Em sẽ đến ngay. Cố tổng, cậu không nghĩ là tôi có nhiều thời gian, có thể dành ra một ngày để ngồi với cậu chứ? Chuyện ngày hôm nay là do cấp dưới làm việc không tốt. Tôi sẽ cho Hứa tổng một lời giải thích. Ngay cả việc tiếp đón khách hàng, một chuyện nhỏ như vậy cũng không làm tốt. Làm sao tôi có thể yên tâm giao một dự án lớn như vậy cho các cậu chứ? Hứa tổng đã cất công đến từ xa. Hay là uống một tách trà rồi hãy đi. Cống trà Bắc Tống, Long Đoàn Phượng Bính. Nghe nói anh thích uống trà. Đây là thứ đặc biệt chuẩn bị cho anh. Vừa hay tôi khát rồi. Uống xong rồi đi. Pha trà dùng nước suối núi là tốt nhất. Đây là hôm nay đặc biệt. Vận chuyển suối Thiền từ núi Thiên Thai đến. Thì ra là suối Thiền. Đây là Cố tổng đặc biệt từ buổi đấu giá. Đấu giá được Nghiền vàng thời Tống. Bên nghiền vàng bụi xanh bay, trong chén ngọc bích sóng xanh nổi. Trà được nghiền từ nó. Trà không có tạp màu tạp vị, tinh tế và thơm mát. Tốt. Châm nước như dòng bạc phun nhả. Đánh trà nhẹ nhàng tự nhiên. Cố tổng, cấp dưới của cậu lại có thể có người hiểu trà đến vậy. Vị trà kéo dài, hương trà như mùa xuân, thơm ngát nồng nàn. Hôm nay không uổng công đến đây. Hứa tổng, hôm nay quả thực là lỗi của nhân viên công ty. Xin anh thứ lỗi. Ngày mai chúng tôi sẽ chuẩn bị sẵn phương án và sẽ đến gặp trực tiếp. Không cần đâu, chỗ tôi ấy làm gì có bộ ấm chén trà tốt như thế này. Ngày mai tôi sẽ đến. Vô cùng hoan nghênh. Nhân viên của Cố tổng quả thực khiến người ta vừa mừng vừa lo đấy. Hứa tổng, lần tới anh đến nhất định đảm bảo anh chỉ có niềm vui thôi. Được. Bọn hạ đẳng các người thủ đoạn quyến rũ đàn ông thật nhiều. Giang Mỹ Lăng, cô bị giáng chức rồi. Tại sao? Chẳng phải ban đầu chú Cố đã đồng ý với ông nội em để em làm tổng giám đốc hành chính sao? Trong giờ làm việc không ở vị trí làm việc, chạy lung tung khắp nơi, can thiệp vào công việc của các phòng ban khác, dẫn đến việc các phòng ban khác bị đình trệ công việc. Công ty thiệt hại hàng triệu mỗi ngày. Không chỉ vậy, việc phê duyệt thanh toán chậm trễ, không được phản hồi, khiến nhân viên công ty mất đoàn kết. Thử hỏi giám đốc Giang, làm sao cô có thể xứng đáng với vị trí này? Phi Thần, anh cũng nghĩ như vậy sao? Hỏi tôi sao? Nếu không phải ông nội Giang, cô đã sớm bị sa thải rồi. Còn việc cần tìm em, chúng ta đi thôi.
Tống Sơ Niệm, đồ hạ đẳng nhà cô, dựa vào đâu mà cô được nổi bật như vậy? Chị còn bao nhiêu bất ngờ mà em không biết nữa. Sau này anh sẽ từ từ biết thôi. Đừng nghịch, tôi còn có việc phải làm mà. Em đã làm việc lâu như vậy rồi. Từ bây giờ đừng làm việc nữa. Không làm việc thì làm gì? Vì làm những việc vui vẻ. Làm việc thì rất vui mà. Em... Tống Sơ Niệm, em nói thế là lời của con người sao? Em trai. Chị ơi, em về nước rồi. Bố mẹ nói sẽ tổ chức tiệc đón gió cho em, bảo em tự gọi điện mời chị. Được, tối mai chị sẽ qua. Người gì đây? Còn bắt tôi tự gọi điện thoại mời. Lần này em thật sự phải xin nghỉ rồi. Em trai em về nước rồi. Em phải đi dự tiệc mừng của cậu ấy. Được. Vậy anh cũng đi. Cố tổng, tiệc gia đình nhỏ của nhà em không có món ngon cho anh ăn đâu. Sơn hào hải vị anh đều ăn chán rồi. Chỉ muốn ăn chút đồ bình thường thôi. Đến đây, Gia Sâm, thích không? Anh rể, anh đối xử với em tốt quá. Toàn là máy chơi game mẫu mới nhất. Tối nay tiệc đón gió của em, nhất định phải cảm ơn anh thật nhiều. Tiệc đón gió tối nay anh không đi được. Tại sao? Anh và chị em đã ly hôn rồi. Gì cơ? Hai người không phải vẫn ổn sao? Sao lại ly hôn? Chị em, cô ấy ngoại tình rồi. Tìm một người đàn ông có tuổi tác gần bằng em. Tống Sơ Niệm, sao cô ta dám? Gia Sâm, em phải giúp anh khuyên chị của em, để cô ấy quay lại với anh. Vị trí phó tổng giám đốc công ty anh sẽ để em làm. Gì? Gì cơ? Cho em làm phó tổng sao? Anh rể, chuyện này cứ giao cho em, nhất định sẽ làm tốt cho anh. Vậy thì nhờ Gia Sâm vậy. Nào, xem cái này nữa. Khách sáo với em làm gì? Tống Sơ Niệm, đời này cô mãi mãi là của tôi. Đừng hòng thoát khỏi tôi. Kính chào cố tổng. Phòng riêng view biển tầng trên cùng đã chuẩn bị sẵn sàng cho anh rồi. Không cần đâu, hôm nay là tiệc gia đình của phu nhân. Cứ phòng riêng bình thường là được. Nhưng bộ đồ ăn thì vẫn dùng bộ của tôi. Cũng chuẩn bị một bộ cho phu nhân. Vâng. Còn dùng riêng bộ đồ ăn, anh bị ám ảnh sạch sẽ không hả? Tôi thích dùng đồ gốm sứ, chị đâu phải không biết. Đi thôi. Gia Sâm đã ra nước ngoài mấy năm rồi, chắc chắn đã học hỏi được nhiều điều rồi nhỉ. Cần gì phải nói, anh Gia Sâm cũng là gặp được một người anh rể tốt, có thể tài trợ cho cậu ấy đi du học nước ngoài. Bố, vị trí ghế chủ tọa này không phải nên để chúng con ngồi sao? Để chống làm gì? Ghế chủ tọa này có người rồi. Ai vậy? Rõ ràng con mới là nhân vật chính hôm nay. Xin lỗi, trên đường bị kẹt xe, chúng tôi đến muộn rồi. Niệm Niệm đến rồi. Chị, người bên cạnh chị, tên công tử bột này là ai? Anh rể mới của em. Cái gì? Chị Sơ Niệm đã tái hôn rồi. Tên công tử bột kia, cậu cưới chị tôi, tiền sính lễ còn chưa đưa đúng không? Trước đây anh Chiết đã đưa tôi 88.000 tệ đấy. Cậu có moi ra được 8.800 không? 8.800. Đúng là không moi ra được. Bây giờ tôi không có một xu dính túi. Tất cả tài sản của tôi đều ở chỗ chị cậu rồi. Cậu có ý gì? Tiền sính lễ cũng không muốn đưa hả? Cũng đúng, chị tôi tái hôn, không đưa tiền sính lễ cũng là chuyện bình thường. Một tên công tử bột không tiền không thế lực, cũng chỉ có loại phụ nữ ngu ngốc như chị tôi mới chịu gả cho cậu. Em ăn nói cho sạch sẽ một chút. Sạch sẽ? Tôi làm sao mà không sạch sẽ? Ngược lại, cái thằng bên cạnh chị, tên công tử bột này, tôi thấy giống như từ quán bar nào đó, cũng chẳng sạch sẽ gì đâu. Trai bao,
Trên người hắn ta e là có bệnh gì bẩn thỉu rồi. Tiểu Sâm, đừng nói bậy. Nó đi máy bay. Ngồi lâu quá rồi, bây giờ vẫn chưa điều chỉnh được múi giờ. Đầu óc nó bây giờ vẫn còn hơi mơ hồ. Ngồi xuống đi. Mẹ sợ bọn họ làm gì chứ? Người đâu, đuổi thằng trai bao này ra ngoài. Đừng để lây nhiễm mấy cái bệnh bẩn thỉu cho chúng tôi. Tôi xem ai dám động vào bọn họ. Tiểu Sâm nó không hiểu chuyện. Cậu đừng chấp nhặt với nó. Mời cậu ngồi đây. Tống Gia Sâm, em làm gì đấy? Đây là tiệc gia đình của Tống Gia. Tôi là con trai duy nhất, cũng là gia chủ tương lai của Tống Gia. Ghế chủ tọa này tôi còn không được ngồi. Dựa vào đâu mà hắn ta lại được ngồi? Tống Gia các người, quy tắc thật lớn đấy. Đúng vậy, cậu đã muốn làm con rể ở rể của Tống Gia, vậy tôi sẽ dạy cậu quy tắc của Tống Gia. Cậu đấy, cứ ngồi đây mà ăn đi. Bố đánh con. Xin lỗi anh rể con đi. Ngay bây giờ, lập tức. Xin lỗi. Nếu không phải vì hắn ta, chị con làm sao mà ly hôn với anh rể con được. Việc con đi du học nước ngoài, tất cả đều nhờ vào anh rể con. Anh rể con còn nói, nếu chị con quay lại với anh ấy sẽ cho con làm phó tổng giám đốc. Vốn dĩ tôi còn muốn sắp xếp cho cậu một công việc ở tập đoàn Long Vũ, nhưng vì cậu muốn đến công ty nhỏ sắp phá sản của Trung Duệ Chiết kia thì cứ đi đi. Tập đoàn Long Vũ, đó là doanh nghiệp gia đình của gia tộc giàu nhất Cố gia đấy. Cậu chỉ nói bâng quơ một câu mà đã cho tôi một công việc sao? Cậu nghĩ cậu là ai chứ? Tổng giám đốc Cố thị, Cố phi thần hả? Là tôi. Cậu đúng là bị hoang tưởng rồi. Gia Sâm, con im miệng ngay. Lần này con gây họa lớn rồi đấy. Bố sợ hắn ta làm gì? Xin lỗi nhé, con của chúng tôi thiếu sự dạy dỗ, đã vô lễ với cậu như vậy. Bây giờ xin cậu hãy thay mặt chúng tôi mà dạy dỗ nó. Chị, hay là chị dạy dỗ một chút? Tống Gia Sâm, bây giờ chị cho em cơ hội cuối cùng. Xin lỗi anh rể của em đi, Tống Sơ Niệm, đồ ngu ngốc nhà chị. Cái thằng công tử bột này, không tiền bạc, không sự nghiệp, có điểm nào bằng anh Chiết của em chứ? Chị thật sự muốn vì hắn ta mà trở mặt với em sao? Trùng hợp thay, những thứ cậu nói tôi đều có cả. Cố tổng, bộ đồ ăn anh dặn đã được mang đến rồi. Cố tổng, cậu ta là Cố tổng nào chứ? Vị trước mặt cậu đây chính là Cố tổng của tập đoàn Long Vũ đấy. Bình thường anh ấy đều dùng bữa ở tầng cao nhất của nhà hàng, hôm nay lại ở phòng riêng bình thường tầng 2, nên chúng tôi mới mang bộ đồ ăn của tổng giám đốc và phu nhân đến đây. Cái này cậu không thể chạm vào đâu. Bộ dụng cụ ăn uống này toàn bộ đều là đồ cổ đấy. Chỉ riêng cái đĩa này thôi cũng đã trị giá hàng triệu rồi. Mang hết đồ ăn xuống đi. Bữa ăn này chắc là không ăn nữa rồi. Gia Sâm, bố đã nói với con từ sớm rồi, bớt nói lại đi. Đứa trẻ ngốc này, con mau chóng xin lỗi anh rể con đi, vẫn còn kịp đấy, nhanh lên. Xin lỗi hả? Không thể nào. Tống Sơ Niệm, cô nghĩ gả vào hào môn là ngon lắm sao? Với nhan sắc của cô, bị vứt bỏ chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Tống Gia Sâm, chẳng lẽ trong lòng cậu tôi chỉ có thể gả cho người như Trung Duệ Chiết sao? Bây giờ tôi không chỉ là thiếu phu nhân Cố gia, mà tôi còn là người nắm quyền của Cố gia. Cô là người nắm quyền hả? Tống Sơ Niệm, cô đừng khoác lác nữa. Cô dám nói, tôi còn không dám tin đấy. Người phụ nữ hai đời chồng có thể gả vào hào môn đã là tốt lắm rồi. Cố gia còn có thể giao quyền quản lý gia đình cho cô ấy sao? Đúng vậy, không có gia đình nào lại để một người phụ nữ hai đời chồng quản lý gia đình cả. Vậy thì các người hãy xem đi, đây là cái gì đây? Là tôi đã nói năng không phải phép, đã mạo phạm đến người nắm quyền của Cố gia. Đúng vậy, cô đại nhân đại lượng, xin đừng chấp nhặt với chúng tôi nữa. Nó chính là bị các người làm hư đấy. Cứ một tiếng là gia chủ tương lai. Tống gia chúng ta chỉ là một gia đình bình thường thôi.
Chẳng lẽ em còn tưởng có ngai vàng cần phải thế tập sao? Niệm Niệm dạy dỗ đúng lắm. Đúng vậy. Tống Gia Sâm, vì em đã tốt nghiệp và về nước rồi, cũng đã có khả năng tự lực cánh sinh. Vậy từ nay về sau, tiền sinh hoạt của em tự mình kiếm lấy. Bố mẹ, nếu hai người tài trợ cho nó, thì con sẽ cắt tiền của hai người để nó nuôi hai người đi. Không, không đâu. Chị ơi, đừng mà. Em sai rồi, chị. Được rồi, Tống Gia Sâm, em hãy tự kiểm điểm lại bản thân đi. Bữa cơm này, ai muốn ăn thì ăn. Chúng tôi không ăn. Đi thôi. Tập đoàn Long Vũ. Cố tổng cả buổi sáng đều như vậy, chắc không phải bị chúng ta rồi chứ? Có gì thì nói đi. Cố tổng, gần đây anh có phải có chuyện vui không? Hôm qua chị ấy đã công khai gọi tôi là chồng, lại còn bảo vệ tôi nữa. Cố tổng giữ vị trí cao cả trong và ngoài nước, hôm mưa gọi gió, kiếm được hàng chục tỷ ngay từ khoản tiền đầu tiên. Lúc đó cũng không thấy anh ấy tự hào đến thế. Quả nhiên, cố tổng đúng là một người chồng sợ vợ. Đó thật sự là một chuyện vui cực lớn. Cử người đến buổi đấu giá ở Cảng Thành, đấu giá mua lại sợi dây chuyền, trái tim hoa hồng đó. Tôi muốn tạo cho cô ấy một bất ngờ. Chị ơi, chị đến rồi. Cả buổi sáng không thấy chị đến văn phòng. Bên ngoài rốt cuộc có ai? Bên ngoài không có ai cả, chỉ có công việc thôi. Tôi đến là muốn nói với anh rằng tôi không muốn làm thư ký tổng giám đốc nữa. Em bây giờ muốn làm tổng giám đốc sao? Cũng không phải là không được, không phải. Gần đây cứ nhìn thấy anh ấy là mình lại suy nghĩ lung tung. Mình cần phải tự mình bình tĩnh lại một chút. Phòng kỹ thuật đang thiếu một trưởng phòng. Họ tạm thời chưa tuyển được người phù hợp. Phòng thư ký lại có nhiều thư ký như vậy, đủ cho anh dùng rồi. Nhưng họ đều không phải là em. Thôi được rồi, đừng làm loạn nữa. Được, anh tôn trọng quyết định của em. Nhưng trước khi chị đi, chị có thể giúp em tổ chức xong buổi tiệc cuối năm của công ty rồi hẵng đi được không? Giao cho người khác em không yên tâm. Được. Chị Mỹ Lăng, người phụ trách buổi tiệc cuối năm, đã đổi thành Tống Sơ Niệm rồi. Cái gì? Không phải lúc nào cũng là phòng hành chính phụ trách sao? Thế mà lại là mệnh lệnh do cố tổng ban ra. Chắc chắn là Tống Sơ Niệm đã dùng thủ đoạn gì đó. Tống Sơ Niệm, cô cứ đợi đấy. Biệt thự Cố gia. Phu nhân, tôi sai rồi. Cái này không phải tôi cố ý làm vỡ đâu. Dì đừng hoảng, chúng ta cứ thu dọn mảnh vỡ trước đã. Đây không phải là con dấu của mình khi làm tình nguyện viên ở bệnh viện tâm thần sao? Thì ra là cậu ấy. Phu nhân, cô chảy máu rồi. Chị có đau không? Chị ơi, tôi nhìn thấy đế bình hoa rồi. Anh là cậu bé năm đó, phải không? Chúng ta cùng nhau làm chiếc bình hoa đó. Chị ơi, chị đã nhớ ra em rồi. Chị đợi em một chút nhé. Chị ơi, em đi lấy quà cho chị. Chị ơi, em đã đợi rất lâu rồi. Cuối cùng chị cũng nhớ ra em. Đây là món quà em đã chuẩn bị cho chị. Tay chị không tiện, để em đeo giúp chị nhé. Chị ơi, buổi tiệc cuối năm lần này chúng ta công bố thân phận được không? Tại sao anh lại đợi tôi lâu như vậy? Bởi vì lần đầu tiên em gặp chị, em đã xác định chị. Phi thần. Có khả năng nào
Anh chỉ xem tôi như một chỗ dựa tinh thần của anh thôi. Không phải, em không có. Sao anh lại vội vàng phủ nhận như vậy? Có phải anh sợ tôi giận không? Không phải. Tôi sẽ không giận đâu. Cho dù anh xem tôi là điểm tựa tinh thần, tôi cũng thích anh. Chị ơi, chị nói thật sao? Đúng. Bởi vì tôi thích chính con người anh. Cho nên tôi cũng hy vọng người anh thích cũng là chính Tống Sơ Niệm, chứ không phải là người chị gái dịu dàng trong tưởng tượng của anh. Chị ơi, em không cần suy nghĩ. Em luôn biết rõ em muốn gì. Anh đừng vội trả lời. Tôi nghĩ anh nên suy nghĩ kỹ càng rồi cho tôi câu trả lời. Trái tim hoa hồng ở đâu? Không ngờ hôm nay tôi còn có thể giám định được bảo vật quý hiếm này. Cô ấy. Cảm ơn, cầm giúp tôi. Thế nào rồi, giáo sư Ngô? Sợi dây chuyền này là giả phải không? Sợi dây chuyền này là thật. Sao có thể chứ? Không ngờ thiên kim giang gia lại dám vừa ăn cướp vừa la làng. Tôi đã sớm nhìn ra người phụ nữ này có vẻ ngoài tâm địa bất chính rồi. Chị Mỹ Lăng, chẳng phải chị nói sợi dây chuyền này là do Cố tổng tặng chị sao? Chẳng lẽ sợi dây chuyền này hoàn toàn không phải do Cố tổng tặng? Sao có thể không phải phi thần tặng chứ? Chắc chắn là ông ta mắt kém rồi. Nhìn nhầm rồi. Đúng vậy, ông lão này cũng chỉ 50-60 tuổi thôi. Nhìn nhầm cũng là chuyện bình thường. Vô tri. Các người có biết trái tim hoa hồng này tại sao lại vô giá không? Sở dĩ trái tim hoa hồng vô giá là vì viên đá quý của sợi dây chuyền này là đá phosphophylite. Trên thị trường, sản phẩm làm từ đá phosphophylite rất hiếm, độ cứng của nó rất thấp nên khi đeo rất dễ bị mài mòn. Phần lớn đá phosphophylite được khai thác đều được bảo quản dưới dạng khoáng vật. Những chiếc trái tim hoa hồng giả mạo trên thị trường đều là kim cương xanh thông thường. Với kinh nghiệm giám định bảo vật nhiều năm của tôi có thể nói một cách có trách nhiệm rằng sợi dây chuyền của cô được làm từ kim cương xanh thông thường. Nói bậy. Chắc chắn là Tống Sơ Niệm. Người phụ trách buổi họp thường niên này chính là Tống Sơ Niệm. Lão già này cũng là do cô ta mời đến. Hai người họ chắc chắn đang diễn kịch. Ai cũng biết rằng chiếc trái tim hoa hồng này chính là do Cố tổng của chúng ta đấu giá được. Tống Sơ Niệm và Cố tổng không hề có quan hệ thân thích gì cả. Cố tổng không thể nào tặng sợi dây chuyền cho Tống Sơ Niệm được. Hồ đồ, cô đang phá hoại của quý đấy. Được lắm, lão già khốn kiếp, diễn kịch còn diễn cả bộ sao? Đuổi hai người họ ra ngoài cho tôi. Kẻo lát nữa phi thần đến lại làm hỏng tâm trạng của cậu ấy. Ra ngoài. Buông ra, buông tôi ra. Dừng tay. Cố tổng, phụ nữ mang thai bị đau bụng là do cảm xúc dao động. Đừng để cô ấy bị kích động nữa là được. Ai cho các người cái gan động vào cô ấy? Phi thần Tống Sơ Niệm, cô ta mang hàng giả của trái tim hoa hồng đến dự họp thường niên. Em chỉ là thay anh dạy dỗ cô ta thôi. Ý cô là sợi dây chuyền tôi đấu giá được là hàng giả sao? Phi thần, lời này của anh là có ý gì? Chiếc trái tim hoa hồng này là do Cố tổng đấu giá tặng cho Tống tiểu thư. Cái gì? Sao có thể như vậy? Sao lại thế này? Chị Mỹ Lăng, trái tim hoa hồng
Không phải Cố tổng tặng chị sao? Giang Mỹ Lăng, cô dám trắng trợn đổi trắng thay đen. Cố tổng, trái tim hoa hồng đã bị hỏng rồi. Cố tổng, cái này đều là do Mỹ Lăng, một mình cô ta làm, không liên quan gì đến chúng tôi. Đúng. Em muốn xử lý thế nào? Bồi thường theo giá trị là được rồi. Trái tim hoa hồng trị giá hàng trăm tỷ, làm sao mà bồi thường nổi chứ? Phi thần, hiện tại em chỉ có 5 triệu. Có thể nào? Hôm nay nếu cô không bồi thường cho Sơ Niệm thì từ hôm nay trở đi các người hãy biến khỏi Hàng Thành. Phi thần, hai chúng ta lớn lên cùng nhau từ nhỏ, Giang gia và Cố gia cũng là thế giao. Anh không nghĩ đến tình nghĩa trước đây của chúng ta, anh cũng không thể tuyệt tình như vậy chứ. Giang tiểu thư, nếu muốn trách thì trách cô mắt mù. Chọc phải người không nên chọc, là vì người phụ nữ vừa xấu vừa già này sao? Mắng cô ấy thêm lần nữa đi, tôi sẽ khiến cô tan xương nát thịt. Giang tiểu thư, sợi dây chuyền này cô phải bồi thường thế nào đây? Phi thần, có thể viết giấy nợ không? Khoản nợ này hôm nay phải thanh toán hết. Còn về phần các người, tiếp tay cho kẻ ác, phẩm hạnh bại hoại, vĩnh viễn bị đưa vào danh sách đen của Long Vũ, bất kỳ ngành nghề nào cũng không được tuyển dụng. Cố tổng, tôi sai rồi, tôi lại anh. Cầu xin anh đừng xử tôi. Tôi khó khăn lắm mới có thể vào làm ở tập đoàn Long Vũ, tôi thật sự không thể mất công việc này. Cố tổng, cầu xin anh. Cố tổng, chúng tôi sai rồi, tôi thật sự không nên. Chúng tôi đều là bị Giang Mỹ Lăng sai khiến, đều là vì cô ta, chúng tôi không dám nữa. Thôi bỏ đi, cứ sa thải họ là được rồi. Mặc dù phẩm hạnh của họ bại hoại, nhưng cũng đều là bị Giang Mỹ Lăng sai khiến, không đến nỗi này. Được, nghe lời em. Còn về khoản bồi thường hàng chục tỷ này, chúng ta cứ quyên góp cho trẻ em vùng núi đi, cũng xem như là tích đức cho đứa bé trong bụng chúng ta. Được. Truyền lệnh xuống. Chuyện gì thế này? Sao Cố tổng lại đối xử với Tống Sơ Niệm nghe lời răm rắp vậy chứ? Bởi vì Tống Sơ Niệm là phu nhân của Cố phi thần tôi. Chị, câu trả lời chị muốn. Bây giờ em sẽ cho chị. Người anh thích không phải là em trong tưởng tượng, mà chính là bản thân em. Bất kể là em của tuổi 18, tươi sáng rạng rỡ, hay là em của hiện tại, trưởng thành điềm tĩnh, anh đều thích em. Có lẽ sự trùng phùng và gặp gỡ của chúng ta là ngẫu nhiên, nhưng việc yêu em chưa bao giờ là ngẫu nhiên. Không mong đợi hôn nhân, chỉ mong đợi em. Chị, câu trả lời này chị có hài lòng không? Chúc mừng Cố tổng đã chính thức được công nhận. Cái gọi là tiệc cuối năm chẳng qua chỉ là buổi trình diễn tình cảm của Cố tổng và phu nhân mà thôi. Hóa ra chúng ta cũng chỉ là một phần trong trò chơi của họ thôi sao? Chị, vậy bây giờ chị có thể chuẩn bị cho em một danh phận rồi chứ? Cố phi thần là chồng của tôi, mặc dù hơi bám người. Mọi người sau này cứ coi như chuyện thường đi.